Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Admin Audio. Trong tập trước, sau khi xử lý xong hai tên võ giả của Đại Thông Vương Triều, Tần Trần đã thu được một đại ấn có lai lịch thần bí, cùng với ngọc giản có ghi lại bản đồ của khu phế tích này. Dựa theo bản đồ, Tần Trần cùng Ngô Công Lĩnh nhanh chóng tiến đến quảng trường có ma trì. Vừa đến nơi, Tần Trần đã thấy tràng cảnh hơn trăm võ giả đang tập trung phá vỡ cấm chế của ma trì. Nhưng điều làm cho Tần Trần thấy kỳ lạ là tại sao mấy tên võ giả của 7 đại vương triều lại chỉ đứng xem, mà lý do gì họ lại để cho các võ giả khác đi vào ma trì. Để điều tra mục đích của 7 đại vương triều này, Tần Trần liền sử dụng dịch dung thuật để thay đổi diện mạo bản thân, sau đó thì nhanh chóng lao nhanh vào trong quảng trường. Mà khi Tần Trần vừa lao vào trong quảng trường, thì liền bị 8 tên võ giả lục giai võ tôn hậu kỳ vây quanh. Thấy Tần Trần đột nhiên xông vào như vậy, tên đầu lĩnh có tu vi nửa bước Vũ Vương liền tiến lên hỏi: "Ngươi là võ giả của vương triều nào?" Nghe thế, Tần Trần giả bộ sợ hãi nói: "Tại hạ là võ giả của Đại Thông Vương triều." Sau khi biết Tần Trần chỉ đến từ một cái vương triều bình thường, thì tên nửa bước Vũ Vương kia liền cao ngạo nói: "Tiểu tử, hôm nay ngươi tiến vào đây cũng có chút may mắn đó. Mặc dù ma trì này đã bị 7 đại vương triều chúng ta quản lý, nhưng nếu võ giả phổ thông như ngươi có thể giúp chúng ta phá vỡ cấm chế của ma trì, thì đến khi cấm chế bị phá, các ngươi cũng có thể tiến vào trong ma trì tu luyện. Vậy nên hiện tại ngươi nhanh đi công kích cấm chế đi." Mà Tần Trần vừa đi vào trong đám võ giả để công kích ma trì, thì một trong 7 đại tinh tú của 7 thượng đẳng vương triều tên Chu Chính Thư liền gọi tên võ giả vừa nói chuyện với Tần Trần đến để hỏi lai lịch của Tần Trần như thế nào, mà khi vừa nhìn thấy Tần Trần lại khiến hắn có cảm giác nguy hiểm. Mà thấy biểu hiện đó của Chu Chính Thư, thì Lý Nguyên Thành cười lớn nói: "Chu Chính Thư, ngươi suy nghĩ quá nhiều rồi, chỉ là một đám cu li mà thôi, bọn chúng thì có thể làm được gì chứ?" Nghe vậy, Chu Chính Thư trầm giọng nói: "Ngươi đừng có xem thường bất luận kẻ nào, ta nghe nói Thẩm Mộng Thần bị một võ giả tên Tần Trần của Đại Uy Vương triều giết chết đấy." Nghe được lời này của Chu Chính Thư, thì Lý Nguyên Hoành ở một bên cười quái dị nói: "Ở trong đám này cũng có mấy tên võ giả của Đại Uy Vương triều, đợi đến khi phá xong cấm chế, trước tiên ta sẽ giết mấy tên này, coi như giúp Thẩm Mộng Thần trả thù." Quay lại với Tần Trần, khi vừa tiến vào đám võ giả, để không bị nghi ngờ thì hắn cũng phát động công kích lên cấm chế luôn, rồi sau đó hắn lẫn trong đám người để đi đến chỗ Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song. Vừa tới gần hai người này, Tần Trần âm thầm truyền âm nói: "Các ngươi từ lúc nào mà đến được nơi đây?" Vừa nghe thấy thanh âm của Tần Trần, hai người lập tức dừng công kích, rồi quan sát xung quanh xem Tần Trần ở chỗ nào. Thấy vậy, Tần Trần liền nói: "Các ngươi đừng quay đầu lại, chớ để cho bọn chúng phát giác, ta ở ngay bên cạnh các ngươi." Nghe được lời này, hai người lại tiếp tục công kích, sau đó nhanh chóng truyền âm nói: "Trần thiếu, hơn một ngày trước chúng ta đã đến đây rồi." Mà lúc Tần Trần đang cùng Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song nói chuyện, thì hai người Chu Hải lúc này cũng đi vào trong quảng trường, thế là lập tức hai người cũng bị bắt đi phá cấm chế. Sau một canh giờ, dưới sự công kích như mưa rào của đám võ giả, thì một âm thanh răng rắc từ trên cấm chế liền phát ra, rồi sau đó không lâu cấm chế xung quanh ma trì liền bị phá vỡ. Thấy cấm chế đã bị phá, cả đám võ giả kích động hẳn lên, thế là nhao nhao tiến vào trong ma trì. Mà trong đám võ giả này, có một tên lục giai hậu kỳ đỉnh phong, chỉ còn một chút nữa sẽ đột phá đến nửa bước Vũ Vương. Khi thấy ma trì trước mắt, thì hắn là người đầu tiên xông đến. Nhưng mà khi hắn gần bước tới ma trì, thì Hoành Thiên Kiêu như quỷ mị xuất hiện trước người hắn, rồi liền đánh ra một chưởng. Thế là ngay sau đó, tên võ giả kia đã trở thành một cổ thi thể không đầu. Thấy vậy, trong đám võ giả lập tức có người lên tiếng nói: "Hoành Thiên Kiêu, ngươi định làm cái gì?" Nghe vậy, Hoành Thiên Kiêu cười quái dị nói: "Ai bảo tên này dám xông vào ma trì mà không có sự cho phép của chúng ta?" Đột nhiên lúc này, ở trong đám người có thanh âm quanh quẩn vang lên nói: "Lúc trước không phải các ngươi đã nói, chỉ cần chúng ta phá vỡ cấm chế thì sẽ để chúng ta tiến vào ma trì hay sao?" Hoành Thiên Kiêu nghe vậy, thì liền quét mắt quanh đám võ giả, nhưng lại không phát hiện ra ai lên tiếng. Vì thế hắn liền tức giận nói: "Kẻ nào đang nói, mau đứng ra đây cho ta." Hoành Thiên Kiêu nói xong, cũng không có tên võ giả nào đi ra, mà thay vào đó là cả đám võ giả đều nhao nhao biểu tình nói: "Đúng vậy, trước đó các ngươi có nói, chỉ cần chúng ta phá vỡ cấm chế, là có thể cho chúng ta tiến vào tu luyện, hiện tại dựa vào cái gì mà lại giết người?" Thấy cả đám võ giả biểu tình kịch liệt như thế, Hoành Thiên Kiêu hừ lạnh một tiếng nói: "Các ngươi muốn tạo phản hay sao?" Ngay lúc bầu không khí căng thẳng này đạt đến đỉnh điểm, thì Chu Chính Thư liền lên tiếng nói: "Mỗi võ giả tham gia công kích cấm chế đều có thể tiến vào ma trì.
Nhưng mỗi người chỉ có 1 canh giờ ở trong ma trì tu luyện mà thôi, sau khi hết 1 canh giờ thì lập tức rời khỏi đây. Nghe xong lời này, cả đám võ giả trên quảng trường mặt đều biến sắc nói. 1 canh giờ, thời gian ngắn như này thì tu luyện cái gì? Thấy biểu tình này của đám võ giả, Chu Chính Thư lạnh giọng nói. Hiện tại đã cho các ngươi tu luyện, các ngươi còn muốn thế nào nữa? Bây giờ, nếu các ngươi không muốn đi xuống tu luyện, thì lập tức rời khỏi đây, không đến lúc đó hậu quả các ngươi không gánh chịu nổi đâu. Nghe được lời này của Chu Chính Thư, mặc dù rất tức giận, nhưng mà cả đám võ giả vẫn tiến nhập ma trì tu luyện. Khi đám võ giả này đã ngoan ngoãn tiến nhập ma trì, thì Hoành Thiên Kiêu cười lạnh một cái, rồi xoay người hướng Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song đi tới. Như biết Hoành Thiên Kiêu muốn làm gì, nên Chu Chính Thư liền ngăn hắn lại nói, ngươi đừng có gây thêm rắc rối nữa, trước mắt cứ để cho bọn chúng tiến vào ma trì tu luyện, 1 canh giờ sau động thủ cũng không muộn. Rồi sau đó, cả đám võ giả đều liền tiến nhập vào trong ma trì. Bên trong ma trì này có rất nhiều ma tinh, vì vậy mà có một tên võ giả đã lén lấy một ít với ý đồ muốn cất vào trong những trữ vật. Nhưng mà hành động còn chưa thực hiện được, thì đã nghe thấy một tiếng phốc vang lên. Theo đó tên võ giả kia đã trở thành một cổ thi thể không đầu, mà người vừa ra tay giết chết tên võ giả kia chính là Chu Chính Thư. Rồi ngay sau đó, Chu Chính Thư lạnh lùng nói, cho các ngươi tiến vào ma trì tu luyện đã là nhân từ với các ngươi lắm rồi, nếu để ta thấy có ai dám trộm ma tinh, thì lúc đó đừng trách ta không khách khí. Sau lời cảnh cáo này của Chu Chính Thư, thì mọi người đều tập trung vào tu luyện, không còn ai ngó ngàng gì đến ma tinh nữa. Mà mấy tên võ giả của 7 đại thượng đẳng vương triều thấy tình hình đã ổn định, thì cũng bắt đầu tiến nhập ma trì để tu luyện. Nhưng cơ hội tất cả mọi người đều tập trung tu luyện, Tần Trần liền âm thầm thả Phệ Khí Nhĩ và Hỏa Luyện Trùng ra, rồi ra lệnh cho bọn chúng âm thầm thu thập ma tinh đến bên cạnh mình. Rất nhanh sau đó, từng viên ma tinh đã được đưa đến bên cạnh Tần Trần. Nhưng Tần Trần cũng không có đem ma tinh thu vào những trữ vật, mà để cho Phệ Khí Nhĩ và Hỏa Luyện Trùng đưa vào trong hồ lô. Nửa canh giờ trôi qua, trong hồ lô của Tần Trần đã chật cứng ma tinh, ước chừng cũng phải hơn 500 khỏa ma tinh rồi. Không dừng lại ở đó, Tần Trần còn mở ra phong ấn của hồ lô để đem một lượng lớn nước trong ma trì này đổ vào trong đó. Mà trong thời gian này, có rất nhiều võ giả bên trong ma trì này đột phá, trong số đó cũng có Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, 2 người này đã thuận lợi đột phá đến nửa bước Vũ Vương. Còn về phía Tần Trần, thì hiện tại hắn vẫn chậm rãi hấp thu chân khí trong ma trì. Sau 1 canh giờ trôi qua, khi đám Phệ Khí Nhĩ và Hỏa Luyện Trùng không thể hấp thu thêm chân khí trong ma trì được nữa, thì Tần Trần mới thu chúng về lại trong hồ lô. Nhưng lúc này lại khiến hắn thất kinh, vì không biết từ lúc nào, Phệ Khí Nhĩ và Hỏa Luyện Trùng đã đem không ít ma tinh bên bờ thu vào trong hồ lô, khiến số lượng ma tinh trong hồ lô đã hơn 600 khỏa rồi. Cũng đúng lúc này, thời gian 1 canh giờ cũng trôi qua, thế là đám võ giả của 7 đại vương triều đều từ trong trạng thái tu luyện tỉnh lại, với mục đích muốn đuổi hết đám võ giả phổ thông kia ra ngoài. Nhưng mà khiến bọn chúng bất ngờ là, tất cả ma tinh trong ma trì gần như là biến mất không dấu vết. Nên lập tức cả đám võ giả của 7 đại vương triều liền bao vây đám võ giả phổ thông kia lại. Rồi sau đó, Chu Chính Thư phẫn nộ quát, là kẻ nào đã trộm ma tinh cùng nước trong ma trì, mau đứng ra đây cho ta. Lời nói vừa dứt, vẫn không thấy có tên nào đứng ra, Chu Chính Thư liền hướng Lý Nguyên Thành nói, ngươi dẫn người đem những chữ vật của mấy tên võ giả này lục soát một lượt, ta muốn nhìn xem kẻ nào dám ở đây dương oai. Nghe vậy, Lý Nguyên Thành liền tiến đến trước đám võ giả lớn tiếng nói, hiện tại các ngươi từng người đi lên, để cho chúng ta kiểm tra những trữ vật, nếu như thông qua kiểm tra thì mới có thể rời khỏi, bằng không đừng mong sống sót rời khỏi nơi đây. Về phía đám võ giả, khi thấy bản thân sắp bị kiểm tra những trữ vật, thì liền triệt để bùng nổ. Trong số đó, có 2 tên võ giả bất bình nhất liền lên tiếng nói, ta nghĩ ma tinh là mấy võ giả của 7 đại vương triều các ngươi lấy đi, sau đó lấy lý do này để kiểm tra những trữ vật của chúng ta. Không chừng đến khi kiểm tra xong không thấy có ma tinh, mà lại thấy có đồ gì giá trị trong những trữ vật của chúng ta, thì lúc đó các ngươi lại độc chiếm cũng nên. Hoành Thiên Kiêu thấy 2 tên võ giả này to mồm như vậy, thì liền nói, ta thấy 2 người các ngươi phản ứng gay gắt như vậy, chắc ma tinh là do các ngươi lấy rồi. Dứt lời, hắn vung tay lên, theo đó có 2 đạo vệt đen hướng 2 tên võ giả kia đánh tới, lập tức liền đem 2 người này đánh thành huyết vụ. Mà trông thấy một màn này, cả đám võ giả gầm lên nói, 7 đại vương triều căn bản không coi chúng ta ra gì, hôm nay chúng ta cùng bọn họ liều mạng thì mới có cơ hội rời đi. Rồi sau đó, tất cả võ giả trên quảng trường đều hướng võ giả của 7 đại vương triều phát động tấn công. Nội dung tập này đến đây là hết rồi.
Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong nội dung của tập tiếp theo nhé.